Vào đêm vọng lễ Giáng sinh năm 2023, một số thành viên đội ngũ truyền hành Vô Thượng Sư gửi đến Ngài Thanh Hải Vô Thượng Sư Thuần Chai kính yêu lời chúc tốt đẹp của họ cho một Giáng sinh Thuần Chai vui vẻ và năm mới Thuần Chai hạnh phúc. Thưa Sư Phụ kính yêu, chúng con muốn gửi tới Ngài là chúc chân thành nhất của chúng con. Cầu mong tất cả được bình an, hạnh phúc và được bao bọc bởi tình thương. Chúc Sư Phụ luôn khỏe mạnh và được bảo vệ bởi tất cả thiên đàng cao đẳng. Cảm ơn Sư Phụ vì đã tặng chúng con mọi thứ. Chúc mừng Giáng sinh Thuần Chai. Chúc mừng năm mới Thuần Chai. Chúng con thương Ngài mãi mãi. Chúc mừng Giáng sinh Thuần Chai. Cảm ơn Sư Phụ cho những món quà Giáng sinh và mọi thứ. Chúng con mãi mãi biết ơn và thương Sư Phụ. Chúc mừng Giáng sinh và năm mới Thuần Chai. Cảm ơn Ngài Sư Phụ vì tình thương và sự hy sinh của Ngài cho tất cả chúng sinh hàng năm. Chúng con thương Sư Phụ và kính chúc Ngài một Giáng sinh thật vui vẻ và một năm mới Thuần Chai hạnh phúc. Sư Phụ kính yêu, chúng con thương Ngài và chúc Ngài tràn đầy sức khỏe, an toàn và hạnh phúc. Cảm ơn vì những món quà và chúc mừng Giáng sinh Thuần Chai. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng Giáng sinh và năm mới Thuần Chai. Chúc mừng Giáng sinh Thuần Chai. Chúc mừng thế giới Giáng sinh hòa bình. Chúc mừng năm mới Thuần Chai. Chúc mừng Sư Phụ năm mới Thuần Chai. Chúc mừng Giáng sinh Thuần Chai. Chúc mừng thế giới Giáng sinh hòa bình. Chúc mừng năm mới Thuần Chai. Chúc mừng năm mới, Sư Phụ. Chúc Sư Phụ Giáng sinh Thuần Chai vui vẻ và năm mới Thuần Chai hạnh phúc. Đáp lại lời chúc chân thành của các thành viên đội ngũ làm việc, Sư Phụ mong muốn thông điệp yêu thương sau đây được chia sẻ với tất cả các thành viên đội ngũ truyền hành Vô Thượng Sư trên toàn thế giới. Quý bạn hữu và đội ngũ truyền hình Vô Thượng Sư thân yêu, chúc mừng Giáng sinh và năm mới hạnh phúc với tất cả tình thương từ tâm tôi dành cho quý vị. Cầu mong năm nay sẽ tốt đẹp hơn rất nhiều so với tất cả những năm tháng chúng ta đã bên nhau trước đó. Thượng Đế luôn yêu thương, che chở và ban phước cho chúng ta.